Chào bạn, có hội viên hy vọng mình có thể nói về chủ nghĩa tư bản nhà nước State Capitalism. Mình thấy đó là liên quan đến chính sách Việt Nam gần đây là nghị quyết của Bộ Chính trị khẳng định kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng nhất của nền kinh tế, là quan trọng nhất, không phải là một trong những quan trọng nhất. Theo Wikipedia, chủ nghĩa tư bản nhà nước có nghĩa là một hệ thống kinh tế, trong đó nhà nước trực tiếp tham gia hoạt động kinh tế. Mình thấy định nghĩa này quá sơ sài đến mức vô nghĩa. Tại vì trên thế giới này không có quốc gia nào là chính phủ không trực tiếp tham gia hoạt động kinh tế. Tại vì không có quốc gia nào không có doanh nghiệp nhà nước. Ngay cả ở nước Mỹ cũng có doanh nghiệp nhà nước biểu chính USPS. Tuy nhiên, bạn sẽ nói là có sự khác biệt về mức độ. Thế xin hỏi, nhà nước phải trực tiếp tham gia hoạt động kinh tế đến mức nào mới được coi là thực hiện chủ nghĩa tư bản nhà nước? Mình thấy rằng bất cứ quốc gia nào đều có thi hành chủ nghĩa tư bản nhà nước trong một mức nào đó. Vì vậy, thay vào đó, chúng ta nên xem xét những loại hình khác nhau. Trên Wikipedia, những quốc gia được coi là đang thực hiện chủ nghĩa tư bản nhà nước bao gồm Liên Xô, Singapore, nước Đức Nazi và nước Mỹ. Về Liên Xô, đó là dễ hiểu nhất. Tại vì thể chế Liên Xô là do nhà nước và đảng độc quyền tư liệu sản xuất, tức là chỉ có quốc gia sở hữu tư bản. Về Singapore, đó là vì chính phủ Singapore tham gia kinh doanh để tạo việc làm và tạo ra lợi nhuận, có thành lập nhiều doanh nghiệp nhà nước do những nhà quản lý chuyên nghiệp hưởng lương điều hành. Họ đi theo nguyên tắc thị trường, tức là họ kinh doanh không phải vì cung cấp phục vụ công cộng mà là tạo thu nhập cho quốc gia. Ví dụ nổi tiếng nhất là Temasek Holdings. Về nước Đức Nazi, đó là vì chính phủ của họ sẽ điều khiển các doanh nghiệp để phối hợp với chiến lược nhà nước, chủ yếu là cung cấp vật liệu chiến tranh và hỗ trợ chính phủ duy trì việc cung cấp sản phẩm hàng ngày trong thời chiến. Về nước Mỹ, đó là vì chính phủ của họ sẽ ra tay giúp đỡ những doanh nghiệp quá lớn để sụp đổ, too big to fail. Tức là những doanh nghiệp lớn là nếu bị phá sản sẽ ảnh hưởng đến sinh kế của nhiều ngành. Chính phủ sẽ cứu trợ hay tài trợ họ, mặc dù đó sẽ tổn thương nguyên tắc thị trường là cạnh tranh công bằng. Ở đây cho thấy rằng chủ nghĩa tư bản nhà nước đại khái có 4 loại hình. Nhà nước độc quyền tư liệu sản xuất nhờ Liên Xô, nhà nước tham gia kinh doanh nhờ Singapore, nhà nước điều khiển doanh nghiệp nhờ nước Đức Nazi và nhà nước tài trợ doanh nghiệp nhờ nước Mỹ. Tiếp theo, xin mời mình bàn luận chi tiết hơn và làm thử phân tích những thứ đang suy ngẫm trong việc một quốc gia cộng sản muốn thúc đẩy kinh tế tư nhân.